Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh từ bột mì nè, giòn rụm luôn, ngon hơn bánh bao chiên, không có cần dùng men nở mà cũng không có tốn thời gian mình ủ bột nữa. Lớp bột giòn ngon nhân thịt và trứng cút. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng đây 300 g bột mì, thì cái loại bột cao cấp hay là bột đa dụng gì cũng được. Tiếp theo là mình có một chút xíu muối nè, một ít mè đen và trắng, một muỗng canh đường. Nước thì mình dùng 170 ml đối với bột này ha. Nửa chén thịt nạc mình xay sẵn ra. Nửa cái củ sắn mình cũng đã gọt sạch vỏ rửa sạch rồi nè. Nửa củ cà rốt vừa vừa thôi ha, không lớn quá. Nấm mèo và nấm đông cô hai loại mình ngâm nở trước để mình xắt cho nó dễ. Một ít hành lá, hành tím và tỏi, chút nữa mình sẽ băm nhỏ ra để phi thơm. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và tiêu xay. Rồi cho muối vào trong thau trước để bắt đầu pha bột. Đường mình cũng cho vô luôn. Mè trắng, mè đen, 170 ml nước hoặc là sữa tươi không đường. Thêm muỗng canh dầu ăn. Rồi sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên trước cái ha, cho đường muối nó tan sơn, cái mình hãy cho bột vô. 2 chén bột mì đa dụng tương đương 300 g. Rồi các bạn sẽ trộn đều nè. Cái phần bột mì này thì giúp cho vỏ bột của mình nó giòn và nó giòn xốp, nó không có bị cứng. Các bạn đừng có dùng cái loại bột mì mà đạm cao, nó sẽ bị cứng bánh. Mình sẽ dùng tay mình nhồi để cho bột nó quyện lại thành khối. Cái lượng nước mình cho vào đây vậy là nó vừa bột. Nếu mà các bạn dùng bột cũ thì mình cũng có thể thêm chút xíu nước nữa ha, để cho bột của mình nó mềm. Nhồi xong thì mình thấy nó quyện thành khối. Bây giờ mình đậy kính để qua bên cho nó nghỉ. Xắt nửa cái củ sắn ra lát mỏng mỏng, rồi cái chút nữa mình xắt sợi lại ha. Mình băm hạt lựu cho nó đều. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết thì mời các bạn bấm vào góc trái video, chuyển đến cửa hàng, lựa chọn và mua ủng hộ mình ha. Cà rốt mình cũng xắt hạt lựu cho nó đều đều với củ sắn nhưng nó phải nhỏ đều thì nó mới ngon. Thường là mình dùng cà rốt để cho nó đẹp và mình ăn nó cũng có vitamin A rất là tốt cho mắt. Các bạn sẽ xắt 2 loại nấm nhỏ nhỏ ra luôn ha. Nấm mèo thì nó giòn, còn nấm đông cô thì nó thơm. Hành tím và tỏi mình cũng băm nhỏ nhỏ cho nó đều nè. Hoặc là các bạn dùng hành tây trắng mình xắt hạt lựu. Rồi cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ phi thơm hành tím và tỏi cho nó dậy mùi thơm lên, rồi các bạn hãy lấy thịt mình đem vô mình xào. Bạn dùng cái loại thịt nạc mình xắt hạt lựu cũng ngon. Xào lửa lớn cho nó săn. Thịt nó săn thơm rồi cho củ sắn và cà rốt vô để xào. Mình xào đều lên, nhớ để lửa lớn nha, phần nhân nó không có bị ra nước, nó sẽ khô ráo. Cho tiếp 2 loại nấm vô luôn nè. Mình cũng xào đều. Gia vị muối, đường, hạt nêm và tiêu mỗi loại nửa muỗng cà phê là vừa ăn. Đừng có làm mặn quá tại vì ở trong bột đậm đà rồi đó. Hành lá sắc nhỏ cho vô luôn, xóc đều lên nữa rồi tắt bếp ha. Mình có luộc thêm trứng cút. Trứng cút này thì luộc sôi 5 phút là nó chín nè. Để cho nó nguội thì mình sẽ lột vỏ. Trước khi lột vỏ các bạn xóc với nước đá, vỏ của mình nó sẽ tróc, nó dễ lột lắm. Cho một ít bột mì khô vào cái thảm bột. Rồi các bạn sẽ lấy khối bột ra. Cái thảm bột này là chống dính và chịu được nhiệt luôn. Các bạn bấm vào góc trái video mua ủng hộ mình ha. Mình thường làm bột với cái thảm này nè, nó không có bị ướt nước. Cắt ra những cái cục bột nhỏ nhỏ. Mình lấy từng viên bột mình phủ thêm bột mì túm, mình lặn từ bên ngoài vào trong cho cái vỏ bột của mình nó láng đó. Xong rồi cái cán sơ qua một lần, quay trở lại các bạn hãy cán tiếp lần thứ 2. Vậy thì bột của mình nó sẽ không có bị co. Mình cán 2 lần là miếng bột nó thẳng băng luôn, nó không co. Đây cũng chính là cái mẹo giúp cho bột nó không co nè. Và cán qua lần thứ 2 xong là các bạn bắt đầu mình gói nhân được rồi ha. Cái miếng bột nó mỏng vừa
Đừng có dày quá một chút mình chiên ra nó cũng không giòn ngon. Cút vô, túm các cái mép bột lại giống như là mình làm bánh bao chiên vậy đó. Rồi bóp chặt cái mép này lại nha, chiên nó không có bị bung. Vậy là xong cái bánh đầu tiên. Mình cũng làm tương tự, cán sơ qua hết xong rồi các bạn gói luôn một lần. Cho cái trứng cút vô. Bánh bột mì đơn giản siêu ngon luôn á, không có cần dùng men, cũng không cần dùng bột nở gì hết á. Mình làm á nó còn ngon hơn cái bánh xếp quay dạt nữa. Rồi mình sẽ gói thêm một cái nữa là cái hình dạng bánh xếp ha. Mình cũng túm các cái mép bột lại. Các bạn bóp cho nó chặt vô, bột của mình nó mềm nên là bóp cũng dễ lắm, nó sẽ chặt cái mép, nó không có bị bung đâu. Gói xong hết rồi thì bắt đầu mình đi chiên luôn. Cho dầu vào trong chảo ha, mình để lửa lớn cho dầu nó nhanh sôi. Khi mà dầu nó sôi nhẹ lên là các bạn hạ lửa vừa trung bình. Mình sẽ cho từng cái bánh vô để chiên. Các bạn cứ để dầu ở nửa cái bánh cũng được, không cần phải ngập quá nha. Cứ chiên lửa trung bình, một chút nữa mình trở mặt bánh. Để dầu mà nó ngập thì nó cũng nổi lên trên mặt à. Nên là các bạn để dầu cũng vừa thôi, mình sẽ trở và nhớ là mình chiên cái bánh cho nó đầy cái chảo luôn á. Thì cái bánh của mình trở về nó dễ, nó không có bị lỏng. Mình sẽ trở cái mặt ở bên trên xuống nè. Chiên lửa nhỏ nhỏ từ từ thôi để bánh nó chín vàng đều và nó giòn được lâu, nó không có bị mềm nhanh. Rồi bánh của mình vậy là nó vàng ngon rồi ha. Mình chiên nó vàng vậy là mình thấy nó giòn ngon rồi. Còn các bạn thích mà nó giòn hơn nữa cũng có thể chiên thêm chút cho nó vàng hơn chút nữa thì nó giòn hơn. Vỏ mỏng nên chiên cũng nhanh lắm, chút xíu là nó chín vàng à. Sẽ vớt lên rồi cái để qua bên cho nó ráo dầu. Mình thấy cái bánh có thêm mè vô á, nhìn nó cũng bắt mắt mà ăn nó thơm. Đây cái bánh tiếp theo, bánh xếp ha. Chiên xong để cho ráo dầu thì để qua bên, bắt đầu là thưởng thức được rồi đó. Nhìn giống y như cái bánh bao chiên mà không có cần dùng men. Hấp dẫn quá chừng luôn. Bánh vàng có thêm mè cũng hấp dẫn hơn, càng thêm bắt mắt. Đây là cái bánh xếp nè. Làm cái kiểu này mình thấy á, dù là không khéo tay các bạn vẫn có thể làm được bánh ngon và đẹp mắt. Mình sẽ cắt cái bánh xếp cho các bạn xem ở bên trong ha. Lớp bột mỏng tênh giòn rụm, phần nhân thịt và củ ăn lại chống ngán. Đây bột rất là giòn luôn. Các bạn cầm lên là mình thấy nó đã giòn lắm rồi đó. Bột vậy là nó mới ngon, để cả ngày nó không có bị mềm. Khi ăn thì các bạn chấm thêm tương ớt, tương cà, tùy sở thích nha, ăn no luôn á. Một món bánh ăn vặt siêu đơn giản, thấy người lớn và trẻ nhỏ gì ai cũng mê hết. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.